kênh Hao Hin Huynh xin chào quý vị và các bạn. Hao Hin Huynh đang có mặt tại Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam. Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam được Bộ Quốc phòng đầu tư xây dựng mới trên địa bàn 2 phường Tây Mỗ và Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội từ năm 2019 trên diện tích 386.600 m². Đây là bảo tàng mới được xây dựng. Hiện nay, bảo tàng đã hoàn thành giai đoạn 1. Theo thông báo của Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam, ngày 30 tháng 9 năm 2024, Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam dừng đón, phục vụ khách tham quan tại địa chỉ 28A Điện Biên Phủ, Ba Đình, Hà Nội. Từ ngày 1 tháng 10 năm 2024, Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam hân hạnh được đón, phục vụ quý khách tham quan thử nghiệm tại vị trí mới. Địa chỉ km 6+500 Đại lộ Thăng Long, phường Tây Mỗ, Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội. Từ ngày 1 tháng 11 năm 2024, Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam chính thức mở cửa đón, phục vụ khách tham quan và miễn phí tham quan đến hết tháng 12 năm 2024. Bảo tàng mới được xây dựng với thiết kế hiện đại, tạo một không gian chung để khách tham quan tương tác và trải nghiệm. Bảo tàng mới được xây dựng với thiết kế hiện đại, nhiều công năng. Kiến trúc bảo tàng không chỉ đơn thuần là một công trình trưng bày về lịch sử chiến tranh, mà còn tạo một không gian chung để khách tham quan tương tác và trải nghiệm về cuộc đấu tranh giành độc lập dân tộc của Quân đội Nhân dân Việt Nam anh hùng. Diện mạo mới của Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam. Khu nhà bảo tàng nổi bật với sân trước và tòa tháp chiến thắng cao 45 m, cùng với đó là khối nhà bảo tàng gồm 4 tầng nổi và 1 tầng trệt. Cánh bên phải, trái là khu trưng bày các hiện vật ngoài trời. Quý vị và các bạn chú ý, hướng nhìn là từ bảo tàng nhìn ra ngoài đại lộ Thăng Long. Hao Hin Huynh di chuyển sang bên tay trái. Phía bên trái, trưng bày những vũ khí, trang bị của quân đội và nhân dân Việt Nam sử dụng trong kháng chiến chống Pháp, Mỹ xâm lược và sử dụng trong huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu thời kỳ xây dựng và bảo vệ đất nước. Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam là nơi trưng bày những hiện vật vô giá về lịch sử của dân tộc ta, bao gồm nhiều bảo vật quốc gia và khí tài quân sự có giá trị. Vì thế cho nên, ý thức của mỗi người cũng sẽ góp phần gìn giữ lịch sử cho những thế hệ tiếp nối mai sau. Nơi đây là khu vực trưng bày những vũ khí, trang bị mà Quân đội Nhân dân Việt Nam sử dụng trong các cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp, đế quốc Mỹ xâm lược và sử dụng trong việc huấn luyện sẵn sàng chiến đấu ở thời kỳ xây dựng, bảo vệ đất nước. Xin mời quý vị và các bạn cùng tôi khám phá không gian rộng lớn này. Và đây là pháo chống tăng 76,2mm, số hiệu 5522, do Liên Xô chế tạo và viện trợ cho quân đội Việt Nam sử dụng trong kháng chiến chống Mỹ. Và bên cạnh là pháo 85mm, do Trung Quốc chế tạo, sử dụng trong kháng chiến chống Mỹ. Quý vị và các bạn thấy video của Hao Hin Huynh hấp dẫn và cung cấp nhiều kiến thức thì hãy chia sẻ, bình luận và bấm thích video. Ngoài ra, hãy bấm đăng ký kênh Hao Hin Huynh và bấm nhận tất cả các thông báo để đón nhận những video mới nhất. Trái nghiêng ra nhỉ. Và đây là máy tuốt lúa địa ngục, là biệt danh của pháo phòng không tự hành Zetsu-5072. Bởi phương tiện tác chiến này sở hữu hỏa lực rất đáng nể, mặc dù đã rất cao tuổi, nhưng hiện nó vẫn còn phục vụ ở một số lực lượng vũ trang trên thế giới. Và đây là máy bay Su-22, là dòng máy bay quân sự có tuổi đời lên đến 50 năm. Su-22 được coi là lực lượng, xương sống của nhiều quốc gia trên thế giới. Su-22 là phiên bản xuất khẩu của máy bay tiêm kích Su-17 do Liên Xô phát triển từ những năm 1960. Máy bay được thiết kế hệ thống cánh cụp, cánh xòe giúp nó hoạt động cực kỳ linh hoạt và triệt tiêu các nhược điểm về khí động học. Su-22 được coi là lực lượng, xương sống của nhiều quốc gia trên thế giới.
Còn đây là dòng tiêm kích MiG-17. Dòng tiêm kích này đã lập nên những kỳ tích khi diệt gọn hàng loạt chiến đấu cơ hiện đại nhất của Mỹ những năm 70 của thế kỷ trước. MiG-17 được sản xuất hàng loạt từ năm 1951, là một phiên bản nâng cấp của MiG-15 nhưng được thiết kế để khắc phục các điểm yếu của dòng tiêm kích MiG-15 khi bay ở tốc độ lớn. Quý vị và các bạn thấy video của Ha Huynh hấp dẫn và cung cấp nhiều kiến thức thì hãy chia sẻ, bình luận và bấm thích video. Ngoài ra, hãy bấm đăng ký kênh Ha Huynh và bấm nhận tất cả các thông báo để đón nhận những video mới nhất. IL-14 là máy bay vận tải hạng nhẹ do Liên Xô sản xuất, sức chở từ 26 đến 36 người với vận tốc lớn nhất 415 km/h, độ cao lớn nhất 6.500 m và tầm bay xa nhất 1.700 km. Máy bay vận tải AN-26 có vai trò ném bom thứ cấp với giá bom dưới cánh, các giá được gắn vào thân máy bay ở phía trước và phía sau, bánh đáp phía sau. Trong vai trò ném bom, nó được Không quân Nhân dân Việt Nam sử dụng rộng rãi trong chiến tranh Campuchia-Việt Nam. Xe tăng T-54 được thiết kế để thay thế vai trò của chiếc tăng huyền thoại T-34 do Liên Xô chế tạo. Loại xe tăng có thiết kế từ hơn 70 năm trước đã và vẫn đang đóng một vai trò quan trọng trong lực lượng tăng thiết giáp Quân đội Nhân dân Việt Nam. Đây là loại xe tăng có khả năng hoạt động bền bỉ, nồi đồng cối đá và ngay bên cạnh là xe tăng T-34. Xe tăng T-34 là một xe tăng hạng trung sản xuất bởi Liên Xô từ năm 1940 đến năm 1958. Bộ Tư lệnh Công binh đã sử dụng chiếc xe phóng từ số hiệu LA-4320 này để phá bom từ trường thủy lôi của Mỹ. Và đây là xe tăng lội nước PT-76 được trang bị cho lực lượng lính thủy đánh bộ.
T-15 Termit, tên lửa đối hạm. Đây là tên lửa do Liên Xô chế tạo, được Quân chủng Hải quân Nhân dân Việt Nam sử dụng trong chiến tranh chống phá hoại của đế quốc Mỹ. Cái biển luôn này. Đấy, cả biển. Đấy. Điểm nhấn trước bảo tàng là tháp chiến thắng có chiều cao 45 mét, tượng trưng cho dấu mốc năm 1945, Chủ tịch Hồ Chí Minh đọc bản tuyên ngôn độc lập khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Và bây giờ tôi đang di chuyển sang phía bên phải bảo tàng, nơi trưng bày những loại vũ khí được trang bị cho quân đội Pháp và Mỹ sử dụng trong cuộc chiến tranh xâm lược Việt Nam. Đó là các loại pháo, xe chiến đấu bộ binh, xe tăng. Nào hãy cùng tôi khám phá. Trong chiến tranh tại Việt Nam, Mỹ đã điều pháo tự hành M107, 175mm với biệt danh vua chiến trường, tham chiến. Song ông vua này đã bại trận dưới tay M46 của Việt Nam. Pháo tự hành M107, 175mm là loại pháo mặt đất có cỡ nòng lớn nhất tại chiến trường Việt Nam. Nó có sức mạnh hỏa lực ghê gớm. M107 được Việt Nam Cộng Hòa sơn chữ vua chiến trường trên nòng pháo nhằm phô trương sức mạnh của nó. Để vận hành ông vua chiến trường này khá vất vả, cần đến khẩu đội pháo lên đến 13 người. M48 là xe tăng chiến đấu chủ lực thế hệ đầu tiên của Mỹ, được giới thiệu vào tháng 2 năm 1952, được chỉ định là xe tăng pháo 90mm và là xe tăng chiến đấu chủ lực của Lục quân Hoa Kỳ và Thủy quân lục chiến Hoa Kỳ trong chiến tranh Việt Nam. Máy bay tiêm kích F-5E là thế hệ 2 của dòng tiêm kích hạng nhẹ F-5 sản xuất vào đầu những năm 1970. Chúng được cung cấp rộng rãi cho đồng minh gồm cả Việt Nam Cộng Hòa. Và đây là chiến lợi phẩm đáng giá nhất của Quân đội Nhân dân Việt Nam sau năm 1975. Và đây là xác máy bay B-52 bị quân và dân Việt Nam bắn rơi trên bầu trời Hà Nội. Quân và dân ta thật là hoành tráng phải không? Và Việt Nam là đất nước thứ hai trưng bày xác máy bay B-52. Quý vị và các bạn thấy video của Ha Huynh Huynh hấp dẫn và cung cấp nhiều kiến thức thì hãy chia sẻ, bình luận và bấm thích video. Ngoài ra, hãy bấm đăng ký kênh Ha Huynh Huynh và bấm nhận tất cả các thông báo để đón nhận những video mới nhất. Quân và dân ta quá là khủng khiếp và quá là ảo diệu phải không? Và vâng, chỉ có Việt Nam mới làm được thôi. Đó chính là đẳng cấp của quân đội Việt Nam chúng ta. Dù khó khăn đến mấy cũng vượt qua. Và tôi cũng rất yêu và mến phục quân đội Việt Nam, đặc biệt là Đại tướng Võ Nguyên Giáp. Thưa quý vị và các bạn, đây là chiếc vận tải cơ C-130 của quân đội Mỹ, hay còn được gọi với biệt danh là ngựa thồ, đã từng là công cụ tham chiến ở nhiều quốc gia, trong đó có Việt Nam. Đến thời điểm hiện tại thì nhiều chiếc C-130 thuộc thế hệ sau của tập đoàn Lockheed Martin vẫn đang phục vụ trong không quân các nước là đồng minh của Mỹ. Tuy nhiên, ít người biết rằng sau năm 1975,
Những con ngựa cổ này chính là chiến lợi phẩm của Quân đội Nhân dân Việt Nam và từng là máy bay phục vụ trong Không quân Nhân dân Việt Nam ở nhiều chiến trường quan trọng. Mặc dù là máy bay vận tải hiện đại nhất thời điểm đó, nhưng số phận của chúng cũng không tránh khỏi việc trở thành chiến lợi phẩm của quân giải phóng sau năm 1975. Máy bay C-130 ngay từ lúc nó đang được sử dụng thì nó cũng là một loại trang bị vũ khí rất là lớn, tối tân của quân đội Mỹ. Vì vậy, việc chúng ta thu được loại hiện vật này sau ngày 30 tháng 4, giải phóng hoàn toàn Việt Nam, thống nhất đất nước, cũng đã thể hiện chiến thắng vĩ đại của dân tộc Việt Nam trong sự nghiệp đấu tranh giành độc lập dân tộc. Khi hết niên hạn, chiếc máy bay đã được Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam sưu tầm lại và gửi tại thành phố Hồ Chí Minh. Sau 13 năm, cuối cùng chiếc máy bay này cũng được vận chuyển về đến Hà Nội tại Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam, được đặt trên nền đất rộng như thế này. Nhìn chiếc máy bay nằm trên kệ một cách gọn gàng, ít ai biết trước đó, cán bộ công nhân viên tại bảo tàng đã phải rất vất vả, rất nhiều năm gửi gắm, lên kế hoạch rồi mới có thể vận chuyển được khối sắt khổng lồ này. Với quãng đường hơn 1.500 km, đây cũng là cái niềm tự hào của cán bộ chiến sĩ Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam. Quý vị và các bạn nghĩ sao? Hãy chia sẻ, bình luận bên dưới video, cũng như bấm thích video để ủng hộ Ha Huynh Huynh. Ngoài ra, hãy bấm đăng ký kênh Ha Huynh Huynh và bấm nhận tất cả các thông báo để đón nhận những video mới nhất trên kênh. Máy bay Boeing CH-47 là trực thăng cánh quạt đôi, ban đầu được phát triển bởi công ty máy bay trực thăng Vertol của Mỹ. Đây là trực thăng hạng nặng, nằm trong số những trực thăng hạng nặng nhất của phương Tây. Nó sở hữu một số phương tiện để chất nhiều loại hàng hóa khác nhau, bao gồm nhiều cửa trên thân máy bay, một ram chất hàng rộng nằm ở phía sau thân máy bay và tổng cộng 3 móc hàng hóa bụng ngoài để mang các loại hàng hóa treo bên dưới. Kho nào thì kho nằm ở dưới đất cô đấy. Nhà nó đầy kho. Xe chỉ huy M577, còn được gọi là xe chỉ huy M577 hoặc xe chỉ huy bọc thép, là một biến thể của xe bọc thép chở quân M113, xích hạng nhẹ M577 được giới thiệu với quân đội Hoa Kỳ vào năm 1962. Nó đã sớm được đưa vào sử dụng trong chiến tranh Việt Nam. Còn đây là xe thiết giáp M113 hay còn gọi là thiết vận xa M113, là một trong những loại xe bọc thép chở quân, được sản xuất vào cuối thập niên 1950. M113 như một lô cốt di động, bộ binh trong xe có thể chiến đấu trực tiếp thay vì ẩn nấp và chờ đến nơi quy định mới xuống xe để chiến đấu. Và đây là máy bay AD6. Trên kênh Ha Huynh Huynh đã giới thiệu về loại máy bay này trong video khám phá bảo tàng Quảng Bình. Mời quý vị và các bạn truy cập kênh Ha Huynh Huynh tìm video để xem. AD6 là máy bay cường kích trên hạm, sử dụng trong chiến tranh xâm lược Việt Nam giai đoạn năm 1964 đến năm 1973. Còn đây là AD5, đây là máy bay do Mỹ chế tạo, sử dụng trong chiến tranh xâm lược Việt Nam từ năm 1964 đến năm 1973, sau đó trang bị cho quân đội Sài Gòn, quân giải phóng miền Nam Việt Nam thu được tại sân bay Biên Hòa, Đồng Nai, trong chiến dịch Hồ Chí Minh, tháng 4 năm 1975.
Còn đây là máy bay A-37B, là một máy bay tấn công hạng nhẹ. Nó được phát triển trong chiến tranh Việt Nam để đáp ứng nhu cầu quân sự về máy bay chống nổi loạn. Và hành trình khám phá bên ngoài bảo tàng lịch sử quân sự Việt Nam đã hết, đặc biệt là hai khu vực bên trái và bên phải phía ngoài bảo tàng, nơi trưng bày nhiều hiện vật và vũ khí chiến đấu của hai cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ đến đây là kết thúc. Xin mời quý vị và các bạn đón xem tập 2 với nội dung khám phá bên trong bảo tàng lịch sử quân sự Việt Nam. Trước khi kết thúc video, nếu quý vị và các bạn thấy video này hữu ích và cung cấp nhiều kiến thức cũng như thông tin bổ ích thì hãy chia sẻ, bình luận, bấm thích video. Ngoài ra, hãy bấm đăng ký kênh Ha Win Win và cũng đừng quên bấm nhận tất cả các thông báo để đón nhận những video mới nhất trên kênh Ha Win Win.